đi vào đây để cho dặm ra, đứng ở đấy trơn. Cái lá ở trong đây. Lúc quả già bẻ nhé con nha. Làm gì đấy, cá à? Có đầy gùi chưa con? Đây rồi ạ. Cho vào cái tải nữa là được. Đang gùi của con đầy chưa? Con đầy rồi ạ. Đầy rồi, cho vào tải nữa nữa. Rồi bác bẻ đầy bao thì về nhé con nhá. Ngồi đấy nghỉ một tí đi cho nó mát. Bác chú ơi, đầy chưa? Đây rồi, xong rồi. Đi về. Đây để bác khoác lên để đi về nhá. Đỡ cái này lên cho bác. Đỡ này lên. Đi cẩn thận ông ngã như tôi nhá. Nóng nữa. Mũ cái áo lại vứt đâu rồi? Để xong rồi cầm về chứ. Câu được con gì chưa? Được con trả đuổi con sổ. Câu cá mới Câu kia. để cá rô hay cá gì? Con sổ. Ngô à? Ngô. Để treo. Con đừng nó sợ. Ôi chú ơi. Đấy câu cá chỉ lưu như thế mấy em đều. Cá nhà bố em. Lên ngheo ấy. Mấy cái cành làm gì? Câu xem đứa nào câu được nhiều cá nha. Văn để cho Văn anh bế đi.
À, được một con rồi à? Tối nay lại ăn cá nhỉ? Cá mù. Tỉa chắc chúng cũng rơi xuống dưới đất rồi. Bác tí chạy tận trên đỉnh kia. Đấy. Câu cẩn thận không lại ngã xuống ao nhá. Cứ cầm cần chạy đi. Về thì cũng nó mang ra nó rửa cho thầy, cát cho các thứ lộn hết cả lên trên bánh này. Kéo cá. Treo cho nó khô để làm giống. Cho mấy con vịt. Cho đây ăn là cho vào đây mà ăn này. Chui không cái lá gì vậy? Con lươn. Đâu lá? Cái lá to đùng đấy, cái lá quế kìa. Đấy á? Ừ. Cái đuôi con này kìa. Con chào cô. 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 Mấy đứa làm gì đây? Cẩn thận Con bắt lươn. Ui dồi ôi, trời sắp mưa rồi, nhanh đi về nhà cô, ra đây, sắp về đến nhà cô. Chơi cái cờ. Mấy đứa về nhà cô chơi xong ăn đi. Vâng. Đi chỗ uống quan. Tí nữa Trời, chơi đánh sắp mưa sách rồi cỏ. Đi, trận cỏ lau gì, khéo này vào người nhau nhá. Chứ anh không đánh được rồi, đây anh gãy rồi. Cẩn thận anh ngã. Đúng rồi đấy, ăn. Đi Nhà sang em này về còn quả mít sợ nữa. mẹ chỉ chết.
Mấy đứa đi vào bấy nhá. Tôi cho vứt cho cá ăn cái cỏ sắn này đã. Có cái cầu chim kìa. Một câu. Nhưng mà ngã xuống ao đấy. Em thích với. Thế tàu lượn lên. Nhà tôi có cần câu cá không? Nam, lên Nam ơi. Có. Không đủ rồi. Mạnh là xuống ao đấy nhá. Xuống ao tắm mát xuống ao là cái nút xuống cốc nhá. Vừa thôi bay xuống ao bây giờ. Không bay đâu, không bay. Có. Quên không xong rồi. Hả? Bắt ông nha. Thôi ốc cái gì con, quần áo không có thay xong mà đến lúc về bố mẹ thử. Mày xem tắm ốc với ếch cái gì. Cẩn thận nhá, không là ngà mấy đấy, nước nó ca to đấy. Có gạo rồi. Đúng rồi. Còn nó không tìm nhau nhá. Đó, coi cái gì đâu. Nước lạnh lắm. Con chó ở cũng đẹp đấy. Cái này tên gì ấy? Tên Minh. Minh à? Tên này. Có là gì đấy cô? Cô đang treo cái cỏ dê. Sao lại phải treo lên hả cô? Nó bị ướt ý. Ướt nhưng mà mình treo lên cho nó khô để cho dê nó ăn nó đỡ bị đau bụng các bạn. Rồi nhá, đừng có bơi ra chỗ sâu như chưa? Đồng rắn ở dưới nước à? Ngon chưa? Tí nó làm mít sấy nhá. Nam ơi, cái chua đã ngọt ngọt rồi. Mít này ngọt. Mít sấy ạ? Gọi mấy lần kia nên ăn mít. Nhưng mà có ăn không? Cắt ăn không là tí còn lấy một cắt là mang đi bán. Hai thằng nó vẫn bơi à Nam? Thôi ra vào đây ăn đi, kệ tí phần nữa nhá. Để bác cắt cái này bác cho vào gùi để mang đi chợ bán. Rồi đi bán. Đây vào đây, lấy chậu này rửa đi. Rửa cái chậu đi. Này, hai thằng kéo trộn nước đi xong rồi để mặc áo vào xong về nhá. Thế làm mít đi ra kìa.